là thầy có thể nói rõ là tại vì sao sự tham thiền có thể thay đổi được cả vấn đề nhân quả này, rất là rõ thêm về điều này. Tất cả vui tam tạo á, cái tâm nó tạo ra cái nhân thì phải chịu cái quả. Nhưng mà tâm lực yếu á thì cái nhân nó yếu, tâm lực mạnh á thì cái nhân nó mạnh. Cái nhân mạnh á thì quả nó đến trước, cái nhân yếu á thì quả nó đến sau. Cũng như bây giờ đó, ở Việt Nam đó, từ mười mấy năm nay á ha, người ta đi vượt biên á, mà ở trên biển đó bị chết đói biết bao nhiêu. Những người đó đều là có tiền mới đi vượt biên được. Có tiền thì đâu có sợ chết đói, nhưng mà tại tạo cái nghiệp phải bị chết đói. Tại kiếp trước đã gieo cái nhân làm cho người ta chết đói, cho nên kiếp này có tiền cũng phải bị chết đói. Thường thường có tiền thì đâu có bị chết đói được, nhưng mà tại nó tạo cái nghiệp kiếp trước làm cho người ta chết đói rồi, kiếp này có tiền. Bởi vậy cái nhân quả nó không có thể trừ nhau được. Kiếp này nó có tiền đi vượt biên phát tài là tại nó tạo cái nhân thiện, ha, nó được cái phước báo phát tài có tiền, ha. Còn ở chết đói là tại tạo cái nhân ác làm cho người ta chết đói, kiếp này phải chịu chết đói. Nhưng mà kiếp trước đó không có tu á, cái tâm lực nó yếu, cũng như người thường là một độ á ha. Tôi bây giờ á phải dùng cái độ để mà thí dụ á, cũng như mà mình tu tới thành Phật á thì phải 1 triệu độ, mà không có tu thì chỉ có 1 độ, ha. Thì cái nhân 1 độ á tạo cho làm cho người ta chết đói, kiếp này không có tu thì cái tâm lực cũng là 1 độ, thì phải chịu cái quả chết đói. Nhưng mà bây giờ biết tham thiền rồi thì cái tâm lực từ 1 độ lên cao tới 2 độ, 3 độ, 5 độ, 10 độ. Thì bây giờ tới 10 độ rồi đó ha, thì cái tâm lực nó mạnh rồi ha. Mặc dù mới làm, cái nhân mới làm, cái quả cũng đến trước. Cái kiếp trước á, cái nhân 1 độ á thì phải kéo lại sao? Thì cũng như kinh cũng có nói đó, như người ta thiếu nọ, cái thế lực chủ nọ thế lực mạnh phải trả trước, chủ nọ mà thế lực yếu thì trả sau. Cái nhân quả cũng vậy. Cái nhân mạnh á thì cái quả đến trước, cái nhân yếu á thì cái quả đến sau. Cũng như bây giờ mà tâm lực mình mạnh rồi, mình mặc dù mới tạo nhưng mà cái quả đến trước. Cái mà làm cho người ta chết đói là kiếp trước làm, nhưng mà cái nhân yếu, cái quả phải đến sau, rồi lại sau. Giả tỷ mình thăm tới 10 độ rồi mình coi ngưng không thăm nữa, thì cái 10 độ đó, cái nhân 10 độ, cái quả nó hết rồi thì tới 9 độ hết rồi tới 8 độ hết rồi tới 7 độ, thì không thắng tới 1 độ cũng phải chịu cái quả. Nếu mà mình tiếp tục nó không ngưng, 10 độ đến tới 20 độ, 100 độ, 1000 độ, tới 1 triệu độ thành Phật, nhưng mà cái nhân chết đó vẫn còn chưa có tiêu, thì á trở lại độ cái người đó được, người đó được mà thoát khổ rồi ha, thì cái nhân đó mới tiêu. Là tôi nói sửa lại nhân quả là vậy, chứ không có phải là khi không là sửa được. Hiểu cái lời của Phật dạy nên phải đọc tụng. Cho nên đọc tụng thì phải hiểu nhẹ. Nếu mà đọc tụng mà không hiểu nhẹ thì cũng như không có đọc tụng vậy. Rồi hiểu cái nhẹ tức là hiểu được cái ý của Phật dạy mình làm sao mà thực hành, thì mình hiểu được rồi đó
mới lãnh thọ, rồi thực hành, gọi là trì đó. Trì tức là thực hành. Mỗi cuốn kinh á, sau cùng đều có nói là thọ trì phụng hành á. Lãnh thọ rồi thực hành bằng trì. Chứ không bây giờ á, người ta thường hiểu lầm cho là tụng kinh là trì kinh, cái đó là sai lầm. Tụng chỉ là đọc tụng chứ không phải là trì. Trì là phải thực hành mới gọi là trì. Cũng như trì giới đó, phải theo cái giới luật thực hành mới là gọi là trì giới. Nếu mà chỉ là tụng giới đó thì không phải là trì giới. Nếu mà tụng giới cho là trì giới đó, thì người ta phạm giới đâu có sao, chỉ là tụng là trì rồi. Bởi vì tụng không phải là trì. Trì là phải thực hành đúng theo kinh mới được gọi là trì. Cho nên á, hồi xưa giáo môn tụng kinh đó là tùy duyên quán tưởng. Mình tụng tới chỗ nào thì hiểu được cái ý của Phật dạy mình cách tu là phải thế nào, rồi mình theo đó đó thực hành. Cho nên á, kêu bằng tùy duyên quán tưởng, tùy duyên khởi quán. Cái quán tưởng đó là cái pháp thiền của giáo môn. Dù qua cái danh tự lời nói á, trong kinh, nhưng mà cũng là cái pháp thiền do Phật Thích Ca dạy ở trong kinh đó, gọi là cái thiền quán tưởng. Theo ở Trung Quốc đó, cái thiền quán tưởng đó, thuộc về giáo môn có 4 tông pháp. Một là Thái Thiền Thai. Cái cách tu cái thiền của Tôn Thiên Thai gọi là chỉ quán thiền. Vì Tôn Thiên Thai nó căn cứ theo kinh Pháp Hoa, cho nên cũng gọi là Pháp Hoa Tông. Vì á, tổ thứ 3 của Tôn Thiên Thai đó là ở núi Thiên Thai, cho nên gọi là Tôn Thiên Thai á. Bây giờ ở Việt Nam á, cũng có Tôn Thiên Thai, truyền từ cái Tôn Thiên Thai Trung Quốc. Thì cái chỉ quán thiền đó là cái thiền quán tưởng. Trong đó có cái bằng tam chỉ tam quán. Còn nói về cái công đức á, Tổ Đạt Ma nói á, công đức là ở trong tự tánh sẵn có. Còn bây giờ đó, tụng kinh á, là để mà hiểu nghĩa, rồi theo đó lãnh thọ tu hành, thì được phát hiện cái công đức của tự tánh, chứ không phải là tụng kinh là có công đức. Tụng kinh là nghe Phật thuyết pháp, rồi theo cái lời Phật mà thực hành đó, rồi mới phát hiện cái công đức của tự tánh sẵn có, chứ không phải là không biết gì hết, cứ tụng xuân vậy là nó có công đức. Cái đó là không đúng với cái ý của Phật, không đúng với cái lời dạy của Phật. Cho
Chứ theo giáo môn á, ở Trung Quốc á, hồi nãy tôi nói Thiên Thai thì có chỉ Quán Thiền, Tông Hiền Thủ thì có Pháp Duy Quán Thiền, Tông Duy Thức á, thì có Duy Thức Quán Thiền, Tông Tam Lượng thì có Tác Phong Quán Thiền. Mỗi tông mỗi phái đều có cái thiền quán riêng của cái tông phái đó. Nếu mình muốn tu cái thiền của cái tông phái đó phải đúng theo cái tông chỉ của tông phái đó thì mới đó có công hiệu mà để phát hiện cái công đức của tự tánh. Còn trì chú á là thuộc về mặt tông. Cũng như mà Kinh Bát Nhã nói là do ngũ uẩn á. Nhưng mà bây giờ á, người ta tụng kinh á, cuộc sống hàng ngày là chấp cái ngũ dục uẩn là tà, chứ không có pha cái chấp ngũ uẩn. Do nhãn nghĩ tỷ thiệt thân ý, lý do là pha cái chấp mà lục căn. Nhưng mà bây giờ á, những người mà tụng kinh đó không những mà không có cái chấp lục căn, còn muốn thỏa mãn cái lục căn để tăng trừ cái ngã chấp. Cũng như con mắt thì ham cái mà sắc đẹp, cái lỗ tai thì ham người ta mà khen ngợi, chỉ căn á. Mũi thì ham hửi cái độ thơm, thiệt á thì ham cái vị ngọt, vị ngon, chứ không có theo cái lời kinh để phá cái chấp của lục căn. Không những mà không phá chấp còn nó tăng thêm nữa. Mà vậy á, nói là tụng kinh có công đức làm sao được? Phải thực hành theo kinh thì nó mới được phát hiện cái công đức, chứ không phải là cái công đức ngay đó. Bây giờ lại mà cái thực hành lại nghịch với kinh, thì làm sao mà nói là có công đức được? Kính bạch thầy, câu hỏi thứ hai là cũng các thầy trước đây đã chỉ dạy cho chúng con là niệm Phật có thể làm tiêu trừ được nghiệp chướng nhiều đời. Kính xin thầy từ bi giảng giải chúng con nhiều niệm Phật có thể được tiêu trừ các tội lỗi đã làm từ trước hay không? Cái kinh nói đó, cái tiêu trừ nghiệp chướng đó, tôi hồi nãy mới vừa nói đó. Bây giờ đó, theo cái kinh Bát Điểu Nhã, cho nó là có nghiệp chướng thiệt đi ha, nhưng mà cũng phải tu đúng theo cái tông chỉ của Tịnh Độ á, niệm Phật, rồi phát hiện được cái công đức của tự tánh rồi mới tiêu được cái nghiệp chướng đó. Nếu mà chỉ là niệm Phật á thì tiêu được nghiệp chướng, tức là phá hoại nhân quả, không có nhân quả. Tức là bây giờ mình làm bao nhiêu ác cũng không sao, niệm một tiếng Phật là tiêu trừ hết rồi. Mình một ngày muốn niệm bao nhiêu tiếng Phật cũng được hết mà. Ai mà biết nói chuyện thì biết niệm Phật. Vậy mà làm ác đâu có sao đâu. Cũng như mà nói là niệm một tiếng Phật và là tiêu trừ 80 kiếp cái tội ác nặng. 80 kiếp là mất bao lâu ha? Mà mình chỉ là niệm một tiếng Phật là tiêu trừ hết rồi. Vậy làm ác đâu có sao. Nếu mà làm ác không sao thì đâu có nhân quả.
mình cũng đâu có cần tu hành gì nữa. Cái đó là mình rất dễ hiểu mà. Còn nếu mà nói về cái tự tánh bất nhị á, vốn là không có nghiệp chướng nữa để mình mà tiêu trừ nó. Tại sao vậy? Bát Nhã Tăng Kinh là mình nói ngài tụng nè: vô minh và vô minh tận, tất cả phiền não vọng tưởng nghiệp chướng đều là tại cái vô minh nó mới làm ra. Có vô minh mới có chúng sanh, mới có sanh tử, mới làm ra những cái nghiệp chướng đó. Vô minh vốn là còn không có. Nếu mà tiêu trừ nghiệp chướng hết tức là vô minh hết. Mà vô minh không có làm sao mà có vô minh hết. Kinh đã nói rõ ràng vô minh và vô minh tận cũng không có cái vô minh hết, tận là hết á. Mình tụng kinh đó phải hiểu cái nhã kinh. Kinh đã nói rõ ràng không có cái nghiệp chướng để mình mà trừ nữa. Bởi vậy vô minh mới sanh ra nghiệp chướng. Bây giờ á, vô minh còn không có thì nghiệp chướng từ lâu mà ra. Cho nên á, Phật là dạy mình đủ thứ phương pháp để tu á, 84.000 pháp môn để tu, được phát hiện cái công đức của tự tánh. Thì tất cả nghiệp chướng vốn là không có, tất cả vọng tưởng vốn là không có, đâu có cần mà đi trừ nó, đi tiêu nó. Cũng như ngài Nguyệt Khê á, ban đầu á, 22 tuổi ra thuyết pháp á, thì nói là trừ được một phần nghiệp chướng thì trưng được một phần pháp thân. Thì bị người nghe ở dưới đó nghe chê cười á, ở dưới cười ông giảng xong rồi xuống tòa, cái hỏi cái thượng tọa đó, nó hồi nãy á, ông cười á, chắc là tôi giảng không đúng. Ông nói á, Pháp Sư á, nói là trừ một phần vọng tưởng á ha, thì được một phần pháp thân, cái đó là không đúng. Tại sao vậy? Nếu mà cái vọng tưởng á, từ ngoài đến á, thì có dính dáng với ông mà mắc trừ nó chi? Nếu mà từ ở trong ra á, thì cũng như cái nguồn suối đó, trừ rồi nó ra hoài, trừ tới chừng nào mới hết được. Cho nên nó ở ngoài đến cũng thì khỏi cần trừ, bởi vì nó cái ở ngoài mà. Còn ở trong ra đó thì trừ không hết, làm sao trừ? Cho nên á, cái tu hành mà để trừ cái mà vọng tưởng nó để tiêu nghiệp chướng, cái đó là sai lầm từ bắt đầu. Phật dạy mình đủ thứ pháp môn là để phát hiện công đức của tự tánh. Thì á, tất cả đều khỏi cần tiêu trừ. Vốn là không có mà lấy cái gì để tiêu trừ. Kinh Bát Nhã mình chùa nào cũng tụng hoài, vô minh vật vô minh tận, vô lão tử vật vô lão tử tận. Vốn là không có sanh tử. Sanh tử còn không có, làm sao có sanh tử hết mà thành Phật nữa, là Niết Bàn nữa. Mà kinh nói á, mình cứ tụng mà không chịu mà theo cái kinh mà để thực hành, mà cái thực hành lại mà nghiền với kinh nữa, là mãi lại mà cho là có công đức nữa, cái đó thì làm cho người ta cười lắm.